nhà chị ơi. Vâng. Đang làm gì đấy? Chị đang ép đậu. Ép đậu à? Vâng. Em đi tìm mua phế liệu ấy, chị có cái máy móc, có cái đồ phế liệu gì ấy không? Bán không? Chị bán không? Để cho em bán để cho em. Để chiều bảo ông chồng ra chắc là có một ít đấy. Trường ơi, ra xem có cái gì bán không, bán cho họ này. Làm gì đấy em? Em đi mua xem đồ phế liệu ấy, nhà mình có cái máy móc đồ phế liệu gì bỏ không? Phế liệu à? À, bên kia có con tractor cũ đấy. Thế à? Đi ra xem thử xem đi. Để em xem nào. Đi ra đây. Đây, con này anh bỏ lâu lắm rồi đấy. Đây à? Bỏ cái này lên. Cái này Cẩn thận nhá, rơi đấy. Lỏng lắm rồi. dụng cũng hết rồi. Con này được 20 năm rồi đấy. Máy này nó bị hỏng cái gì đây em? Anh không biết luôn, nó nổ không lên. Em xem giải cho anh được bao nhiêu. Xem đã nhá. Anh cứ xem. Máy này là cũng hỏng nhiều hết rồi nha. Con này bây giờ sửa xong là sửa lại mấy cái ghế thao hồ đi mà. Qua không dùng đến thì không sửa được chứ. Quay thử vô lăng xem vẫn còn mượt lắm. Cái này là bình đi đâu, hỏng bình rồi à? Bình tháo ra rồi. Nếu mà lấy thì tí nữa anh lắp vào cho. Cái này cũng hỏng khá nhiều ấy. Bây giờ nếu mà ấy thì anh bán cái này giá bao nhiêu tiền? Khoảng bao nhiêu tiền thì anh bán? Con này bây giờ được 5 triệu thì anh bán. 5 triệu à? 5 triệu hơi cao nhỉ. Bớt đi. Cái này bớt cho em một ít nhá. Tại vì cái này là em lấy về em cũng phải hỏng nhiều, em phải thay, phải sửa nhiều ấy. Phải tân trang lại nhiều ấy, bớt cho em. Cho em giả cho anh được bao nhiêu? Cái này 3 triệu, bán được. Bán cho em nhá. 4 triệu đi. 4 triệu à? Con này sửa một tí thôi, sửa cái máy này thao hồ chạy ngon lành luôn. Rồi 4 triệu, em chốt 4 triệu. Rồi, Cho em cái này. Rồi, xin nha. Đủ đấy. Vâng, em cảm ơn nhá.